Nope. Ê hết mông mông đầu bắt đầu nó tê. Đau lưng này xong ê hết mông đúng không? Đúng rồi. Xuống phòng khám mình chữa làm cái bên mông này là đỡ hẳn, và chân thì không bị kiểu tê nữa. Rồi, Ok. em chúc mừng anh. Rồi, mình cảm ơn phòng khám.
cổ với lưng thì nó đỡ nhẹ nhiều Rồi, rồi. thế con mừng quá rồi nhá, Rồi. chúc mừng bà nhá. Rồi, Bà ok. kiên trì đi tiếp nhá. Rồi. Được không? Rồi. Người nó mỏi uống nhiều thuốc quá, tức là đêm nào cũng phải uống 5-6 lần thuốc ấy. Thế nhưng từ hôm đến với bác sĩ đây thì nói chung khi là bà về giảm thuốc nhiều rồi. Nope. Much better. Yeah. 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 Thank you so much.变得比较轻松。 Yeah. Cảm ơn. Yeah.